Cảnh động phòng của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh trong Giữ Phượng Hành gây sốt. Trong tập 30 của Giữ Phượng Hành, sau thời gian chịu nhiều khó khăn đau khổ, Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và Thần Quân Hành Chỉ, Lâm Canh Tân diễn, đã đến với nhau. Cảnh quay động phòng của cả hai ngay lập tức gây sốt mạng xã hội. Đáng nói, ở cảnh quay được chờ mong nhất này, Lâm Canh Tân đã nhất quyết ngậm chặt miệng khi hôn, khác biệt hoàn toàn với sự chủ động của Triệu Lệ Dĩnh. Không biết đây là dụng ý của đạo diễn hay do bản thân Lâm Canh Tân muốn làm thế, nhưng tự chung lại vẫn làm cho khán giả cảm thấy không thỏa mãn. Theo QQ, các từ khóa xung quanh cảnh nóng này chiếm lĩnh các bảng xếp hạng từ khóa được tìm kiếm nhiều nhất trên các mạng xã hội như Weibo, Douyin, TikTok Trung Quốc. Trong đó, khán giả bày tỏ sự phấn khích với sự phát triển tình cảm của hai nhân vật, đồng thời khen ngợi các diễn viên nhập tâm, cảnh quay đẹp, nghệ thuật nhưng không thô tục. Cảnh tình cảm của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh nhận được sự yêu thích của khán giả. QQ phân tích thêm cảnh giường chiếu của Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh gây sốt bởi nhiều lý do. Đầu tiên, bộ phim Giữ Phượng Hành đang là tác phẩm được xem nhiều nhất tại Trung Quốc với khoảng 100 triệu view mỗi ngày. Bên cạnh đó, quá trình hai nhân vật Thẩm Ly và Hành Chỉ đến với nhau trải qua 30 tập với nhiều gian nan, có lúc họ tưởng chừng như đã đánh mất nhau khi Thẩm Ly tử chiến tại Đông Hải. Ngoài ra, khán giả còn muốn hai diễn viên Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân có cảnh nóng để bù đắp lại nỗi tiếc nuối của phim Sở Kiều Truyện cách đây 7 năm, khi đó tình cảm của nhau nhân vật không được khắc họa nhiều, kết thúc dang dở. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đang là cặp đôi được quan tâm nhất hiện nay. Đặc biệt, trong Giữ Phượng Hành, sự chủ động lại nằm ở phía nữ chính Thẩm Ly. Nàng là người mạnh dạn phá bỏ ngăn cách giữa hai người, muốn nghe theo trái tim mình mách bảo. Trong khi đó, Hành chỉ còn ngần ngại vì sợ thiên đạo không cho phép một thượng cổ thần quân như Hành chỉ có tư tình. Sự đối lập trong tâm lý của hai nhân vật giúp cảnh quay thú vị, hài hước hơn. Ngay giữa lúc câu chuyện được bàn ra tán vào đầy sôi nổi, Lâm Canh Tân lại phát livestream, vừa nấu ăn vừa giao lưu với người hâm mộ. Triệu Lệ Dĩnh, người nhiệt tình tương tác, tặng quà ở buổi phát sóng trực tiếp hôm trước của nam diễn viên thế nhưng lại không xuất hiện. Lâm Canh Tân phát livestream. Sau khi livestream kết thúc, Triệu Lệ Dĩnh đã để lại lời nhắn, xin lỗi, tôi đến muộn rồi. Lâm Canh Tân phản hồi rằng, đều trách tôi không mở miệng. Câu trả lời này khiến dân tình phải bật cười, thậm chí còn lọt vào top 1 tìm kiếm nóng Weibo với hơn 1 triệu lượt tương tác. Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh có mối quan hệ vô cùng thân thiết ngoài đời, cả hai quen biết nhau từ thời đóng chung Sở Kiều Truyện cho đến giờ. Nam diễn viên họ Lâm từng tiết lộ chính Triệu Lệ Dĩnh đã đề cử anh đóng vai nam chính Giữ Phượng Hành, được mệnh danh là nữ hoàng rating, chính vì thế không ít khán giả mong chờ sự trở lại của Triệu Lệ Dĩnh ở Giữ Phượng Hành. Sau thời gian dài vắng bóng, chưa có lịch lên sóng nhưng đến hiện tại, Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh vẫn nằm trong top được khán giả quan tâm và mong ngóng. Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân mới đây vừa cán mốc 3 triệu người đặt xem trước trên nền tảng Tenon, cho thấy sự mong đợi của khán giả với tác phẩm này. Chỉ bằng một đoạn clip ngắn của đoàn phim Giữ Phượng Hành tung ra đã khiến khán giả xao xuyến. Đó là những phân cảnh ngọt ngào và hài hước của cặp nam nữ chính Hành Chỉ, Lâm Canh Tân, Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh. Đây là lần thứ 2 Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân hợp tác. Hơn nữa, hai người lại có mối quan hệ khá tốt đẹp ngoài đời nên không khí đoàn làm phim vô cùng vui vẻ, thoải mái. Trước đó, cặp sau này từng khuynh đảo màn ảnh nhỏ với Sở Kiều Truyện. Nữ diễn viên đã giúp phim tạo ra một bom tấn thật sự với hơn 20 tỷ lượt xem. Sở Kiều Truyện, phần 1 được xem là bom tấn của màn ảnh nhỏ Hoa ngữ vào năm 2017. Việc trở lại với phim cổ trang mới, cả hai được khán giả rất kỳ vọng. Với Giữ Phượng Hành, cả hai đóng vai Hành Chỉ, Lâm Canh Tân và vai Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh. Xét về ưu điểm,
Tạo hình của Triệu Lệ Dĩnh trong Giữ Phượng Hành được khán giả đánh giá đẹp mắt, toát lên khí chất của nhân vật nữ chính. Thêm nữa, nhà sản xuất khá khôn ngoan khi cho cô tái hợp Lâm Canh Tân. Bởi trước đó trong Sở Kiều Truyện, cả hai kết hợp rất ăn ý và câu chuyện tình yêu còn dang dở. Nguyệt ca vẫn đang trầm mình dưới hồ băng gần 10 năm rồi. Nên lần trở lại này, nhiều khán giả tin tưởng họ có thể làm tốt vai diễn và tạo ra một cái kết có hậu. Thêm nữa, diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh thời gian gần đây tiến bộ rất nhiều. Cô không còn bị gắn mác bình hoa di động đã lâu. Vậy nên, không có lý do gì khán giả không an tâm vào diễn xuất của nữ minh tinh xứ Trung. Nàng Hoa Đán sau thời gian dài chuyển hình tượng sang phim dòng chính kịch với Gió Thổi Bán Hà, Hạnh Phúc Đến Vạn Gia nay Triệu Lệ Dĩnh trở lại với phim cổ trang. Điều này tạo nên cú nổ truyền thông lớn giúp phim được chú ý hơn. Vì thế, nhiều người ngóng chờ Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân để một phần giải tỏa cơn khát phần 2 của Sở Kiều Truyện. Phần vì kỳ vọng sự kết hợp này lại tạo ra một bom tấn cổ trang khi phim được công chiếu. Tin 02 Giữ Phượng Hành, Triệu Lệ Dĩnh chứng minh khả năng thống trị phim truyền hình Trung Quốc. Bộ phim Giữ Phượng Hành do Triệu Lệ Dĩnh đóng chính đã xô đổ nhiều kỷ lục về tỷ suất người xem. Ngay ngày đầu phát sóng, phim được đánh giá hấp dẫn, hài hước. Sau ngày đầu lên sóng, Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã thu hút rất nhiều khán giả. Hàng loạt những bình luận, đánh giá của khán giả ở các diễn đàn phim ảnh, mạng xã hội cho thấy sức hút của phim rất lớn. Về mặt tích cực, phim Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh dành nhiều cảm tình từ khán giả khi bám sát nguyên tác. Dù đã quay nhiều năm trước khi chiếu nhưng góc quay của phim không lỗi thời. Ngoài ra, nhờ sự nỗ lực luyện tập võ thuật của Triệu Lệ Dĩnh và dàn sao trong phim, những màn hành động, đánh võ được khen chân thực. Điểm cộng lớn nhất của phim chính ở màn kết hợp của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân. Họ từng đóng chung trong Sở Kiều Truyện năm 2017. Sau 7 năm, cặp đôi vẫn được khen ăn ý, có những phản ứng hóa học tốt. Cụ thể, chỉ số thảo luận DataWin của Giữ Phượng Hành ngày chiếu đầu tiên đạt 2.11 điểm, lập kỷ lục trong các phim truyền hình được phát sóng tại Trung Quốc từ năm 2022. Phim cũng đạt tổng lượt xem 32 triệu chỉ sau 4 giờ lên sóng, lập kỷ lục view từ khi bảng đo lường Vân Hợp ra đời. Bên cạnh đó, chỉ số truyền thông của Triệu Lệ Dĩnh cũng nhanh chóng lên cao nhất bảng Vlinkit, vượt qua tất cả nghệ sĩ đang có phim lên sóng. Ngoài ra, lượt đọc chủ đề phim Giữ Phượng Hành vượt 5,2 tỷ, trong đó có khoảng 560 chủ đề trở thành đề tài nóng trên mạng xã hội chỉ trong ngày đầu phát sóng. QQ đánh giá sức hút của Giữ Phượng Hành nằm ở kịch bản thú vị hài hước, kỹ xảo đẹp, chất lượng phim chỉn chu. Những tình tiết vui nhộn và cảm động đan xen giúp cho bộ phim níu chân khán giả sau mấy tập đầu. Do đó, rating của Giữ Phượng Hành trên đài truyền hình Hồ Nam, Trung Quốc liên tục tăng. Giữ Phượng Hành hiện là tác phẩm có tỷ suất người xem cao nhất trên đài Hồ Nam trong năm 2024. Theo QQ, những thành tích đáng nể của phim Giữ Phượng Hành cho thấy sức hút từ tên tuổi của Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên nằm trong top tứ đại đỉnh lưu của Trung Quốc, 4 sao nữ có lượng người hâm mộ hùng hậu nhất. Bên cạnh đó, Triệu Lệ Dĩnh có diễn xuất chắc tay, khả năng chọn kịch bản hấp dẫn, do đó công chúng tin tưởng vào các tác phẩm có Triệu Lệ Dĩnh tham gia và lựa chọn xem phim của cô. Mặt khác, trước khi phát sóng, Giữ Phượng Hành cũng lập kỷ lục về số người hẹn xem trước trên các nền tảng với hơn 13 triệu lượt. QQ lý giải có được thành tích này bởi nhiều khán giả yêu thích cặp đôi Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân từ phim Sở Kiều Truyện 2017. Khi có tin cả hai tái hợp trong Giữ Phượng Hành, dự án đã ngay lập tức được mong chờ. Giữ Phượng Hành chuyển thể trên tiểu thuyết huyền huyễn của tác giả Cửu Lộ Phi Hương Bổn Vương. Ở đây, phim kể về chuyện tình của Bích Thương Vương linh giới Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đóng, và thần tôn duy nhất còn sót lại từ thời thượng cổ hành chỉ
Lâm Canh Tân đóng. Thẩm Ly từ chối thành hôn với kẻ trăng hoa phất dung quân Tôn Nhi thứ 33 của đế quân, nên nàng đã trốn đi. Trên đường chạy trốn, Thẩm Ly bị đánh trọng thương, rơi xuống trần gian và được một người phàm ốm yếu tên Hành Vân cưu mang. Thực tế, Hành Vân chính là thần quân Hành Chỉ. Khi ở bên nhau cùng trải qua khói lửa nhân gian, cả hai đã nảy sinh tình cảm. Tuy nhiên, là tướng quân của linh giới, Thẩm Ly bị buộc phải trở về vì đã chống lại hôn ước. Cả hai sau đó cùng sát cánh bên nhau chống lại âm mưu thống trị tam giới của kẻ thù. Để chuẩn bị cho vai diễn Bích Thương Vương Thẩm Ly, Triệu Lệ Dĩnh đã dành hơn 2 tháng để học múa cây thương với sức nặng 5 kg. Chỉ đạo võ thuật của phim Giữ Phượng Hành đã dành nhiều lời khen cho nỗ lực của nữ diễn viên. Giữ Phượng Hành của Triệu Lệ Dĩnh đang được đánh giá là dự án giúp đoàn phim kiếm bộn tiền khi lượt quảng cáo ngày một tăng, các chỉ số về rating, độ phủ sóng cũng khá tốt. Có thể nói, màn trở lại của mỹ nhân họ Triệu với dòng phim cổ trang sau nhiều năm vắng bóng đang trở thành tâm điểm chú ý của khán giả.